Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay nếu bạn chưa có ý tưởng gì cho bữa cơm gia đình thì bây giờ cùng mình vào bếp làm rất nhanh món tôm rim thịt ba rọi này nhé. Tôm và thịt rim thấm sâu vị, độ mặn ngọt rất vừa phải, ăn với cơm là quên thôi luôn các bạn. Cách nấu và gia vị sử dụng đơn giản, ai cũng có sẵn trong bếp. Chỉ cần bỏ một ít thời gian làm cùng với mình là có ngay món ngon cho gia đình rồi. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Thịt kho chung với tôm thì các bạn nên chọn thịt ba rọi, nó có vừa nạc vừa mỡ mới ngon. Phần tôm này thì mình mua đã được làm sẵn như thế này. Mình đã rửa với muối pha loãng rồi. Mình cắt miếng vuông cạnh khoảng 1 cm để thịt dễ thấm ha. Với 300 g thịt thì mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều. Nửa muỗng canh hành tỏi băm. Lưu ý là mình không ướp đường vào vì chút nữa cháy nó dễ bị khét nha các bạn. Và mình để 15 phút cho thịt thấm gia vị. Với 400 g tôm, mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh rượu trắng để bán đi mùi tanh của tôm, thêm 1 muỗng cà phê bột nêm, trộn đều. Mình pha sốt luôn cho các bạn dễ làm nè. Đối với bạn nào quen nấu ăn thì mình có thể cho luôn vào nồi kho luôn ha. Pha sốt gồm có 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh rưỡi đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh nước màu đường, khuấy đều lên. Bước kho tôm cũng nhanh lắm các bạn. Bắt chảo lên bếp, mở lửa cho chảo nóng rồi mình cho thịt vào xào. Khi thịt chín và săn lại, thịt bắt đầu ra mỡ. Phần mỡ này khi cháy sẽ rút vào tôm giúp cho vỏ tôm giòn và thịt tôm không bị khô. Bạn nào dùng thịt ít mỡ quá thì mình có thể cho thêm một chút dầu ăn vào ha. Các bạn cháy đến khi nào thấy thịt nó vàng xém cạnh như vậy là được rồi. Tiếp theo thì mình cho tôm vào xào chung với thịt. Khi các bạn thấy tôm nó chuyển màu cam là tôm đã chín, mình rang thêm khoảng 1 phút nữa nha. Kế đến mình cho phần sốt vào trộn đều. Và đậy nắp lại, rim trong khoảng 2 phút với lửa nhỏ. Sau đó mở nắp, rim cho phần gia vị rút vào thịt tôm. Các bạn nhớ là thường xuyên trộn để không bị cháy nha. Khi nào các bạn thấy tôm thịt nó lên màu đẹp và nước kho sánh rặt lại như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp, rắc thêm hành và tiêu cho thơm. Chỉ trong 15 phút mình đã có món tôm rim thịt thơm ngon cho cả nhà rồi. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt ba rọi được cháy xém cạnh trước khi kho nên phần mỡ trong, giòn không bị ngấy. Thịt tôm ngọt, vỏ giòn hấp dẫn. Vị mặn ngọt vừa vặn lắm các bạn, rất là đưa cơm luôn. Cách làm và liều lượng gia vị của mình vừa đủ cho các bạn dễ làm. Cứ làm y như vậy là bao ngon luôn nha. Chúc các bạn rim tôm thịt thật là ngon nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện công thức tôm kho tàu bất bại của mình nha. Cách làm đơn giản hóa để ai cũng có thể làm nhanh món ăn cho gia đình mà luôn luôn thành công. Bảo đảm rất vừa miệng và đưa cơm mà không phải lo nghĩ nhiều. Nếu bạn chưa biết ăn gì hôm nay, ra chợ mua ít tôm về làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức thôi. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha.
tiên mình có ở đây là tôm cỡ vừa nha. Nếu các bạn dùng tôm lớn, gạch nhiều, kho sẽ rất ngon đó. Bây giờ mình sẽ chế biến phần tôm này ha. Mình cắt bỏ chân, cắt phần nhọn ở trên đầu và dùng mũi kéo lấy phần đen này ra ha. Sau đó lột vỏ đầu tôm. Con nào có gạch thì các bạn lấy gạch để riêng ha. Tiếp đến mình dùng tăm nhọn xuyên qua ở đốt thứ hai để lấy chỉ đen ha các bạn. Kéo nhẹ nhàng ra như vậy. Các bạn cứ làm cho đến hết nha. Lột vỏ chừa đuôi lại cho đẹp nha. Hoặc là các bạn có thể không lột vỏ cũng được. Tôm này vỏ cũng mềm, có vài con tôm lột nữa nên mình sẽ lột sơ thôi, không cần lột hết vỏ ha. Sau khi làm xong thì mình rửa lại với muối cho sạch và để ráo nước, hoặc là dùng khăn giấy thấm khô nước nha các bạn. Sau khi sơ chế tôm xong còn lại 650g nha các bạn. Và mình được một ít gạch tôm nè. Băm hành tỏi để ướp tôm. Mình dùng ở đây là 20g tỏi, là 2 củ hành tím 25g. Mình cho tôm vào thố để ướp luôn. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng cũng được. Trộn đều và mình để 20 phút cho tôm thấm gia vị. Trước khi kho mình sẽ áp chảo phần tôm này ha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho tôm vào chiên áp chảo. Khi thấy tôm chuyển màu săn lại là được rồi nha. Không chiên quá lâu tôm sẽ bị khô không ngon nha các bạn. Mình vớt tôm cho qua nồi kho luôn. Rồi mình dùng lại cái chảo này. Vì gạch tôm quá ít nên mình sẽ thêm vào đây nửa muỗng canh dầu màu điều. Rồi mình cho hành tỏi băm còn lại vào, phi lên cho thơm. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Tiếp theo cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 2/3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, 350ml nước dừa, 1/3 muỗng cà phê ớt bột paprika. Nếu các bạn không có thì có thể thay thế bằng ớt bột Hàn Quốc cũng được. Trộn đều lên. Khi sôi thì mình hớt bọt và mình đun khoảng 2 phút. Sau đó đổ hỗn hợp sốt vào nồi tôm. Nước xăm xắp mặt tôm là được ha các bạn. Năm phút đầu tiên này mình sẽ kho đậy nắp với lửa vừa nha. Sau đó mở nắp và mình hạ lửa nhỏ. Tiếp tục kho cho đến khi nước rặt lại, còn khoảng 1/2 là được. Nồi kho của mình đã được rồi nè các bạn, rất là thơm luôn. Thời gian kho khoảng từ 25 đến 30 phút, tùy theo các bạn thích nước kho nhiều hay ít nha. Lưu ý tôm kho tàu mình không kho lâu như là kho cá thịt nha, vì tôm rất là nhanh chín và dễ thấm gia vị. Kho lâu thịt tôm sẽ khô không ngon nha các bạn. Rắc thêm một ít hành lá và tiêu cho thơm nè. Dùng cơm thôi các bạn ơi. Thịt tôm ngọt khỏi phải nói luôn ha. Khi kho tôm có màu sắc bắt mắt, thấm gia vị đậm đà nhưng không quá mặn.
thơm béo của gạch tôm hòa quyện với lượng gia vị vừa đủ, món tôm kho tàu trở nên rất ngon và hấp dẫn. Món này rất dễ làm phải không ạ? Chúc các bạn có bữa cơm gia đình thật ngon miệng nhé. Mình cùng vào bếp làm món tôm lăn bột chiên giòn nha các bạn. Cách pha bột làm sao cho thành phẩm tôm lăn bột giòn tan bên ngoài, tôm ngọt thịt bên trong, để lâu vẫn giòn rụm và thơm ngon. Đầu tiên mình sẽ sơ chế tôm ha. Tôm này các bạn rửa với muối pha loãng, rồi mình rửa sạch lại với nước là được. Cái này mình đã rửa sạch rồi nè. Các bạn lưu ý là với những món tôm lăn bột chiên thì mình nên chọn con tôm nó to một chút để thành phẩm ra sẽ đẹp mắt hơn, ăn nó cũng ngon giòn thịt tôm hơn nha các bạn. Tôm mua sẵn đã được bỏ đầu, mình chỉ cần lột vỏ, nhưng lưu ý là giữ lại đuôi tôm cho đẹp nha. Mình dùng một cây xiên nhọn để lấy chỉ lưng ra. Dùng mũi nhọn xiên vào giữa lưng tôm như thế này. Nhẹ nhàng kéo nó ra. Nếu bị đứt thì mình tiếp tục làm với đốt thứ hai và mình lấy cả chỉ lưng và chỉ bụng luôn nha. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô và ướp luôn nè. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Trong lúc đó thì mình đi trộn bột để áo tôm ha. Bột chiên xù này mình dùng 25 gram, cán cho vỡ nhuyễn ra như thế này. Với 100 gram bột chiên giòn. Sau đó thì mình cho vào thố và mình trộn chung. Cho thêm 170 ml nước khoáng có ga hay còn gọi là nước soda và khuấy đều lên đến khi thấy hỗn hợp nó sánh lỏng như thế này là được nha. Đừng có để hỗn hợp đặc quá hoặc là lỏng quá, tôm sẽ không dính bột được nha các bạn. Nước soda sẽ giúp bột giòn và xốp hơn. Tuy nhiên các bạn có thể thay thế bằng nước lọc cũng được, không sao. Cuối cùng thì mình cho thêm 1 muỗng canh bột Costa hoặc các bạn có thể thay thế bằng 1 quả trứng gà cũng được. Khuấy đều hỗn hợp lên. Sau đó thì mình đem đi chiên tôm luôn ha. Cho dầu vào chảo và mình đợi cho dầu nóng. Mình cầm đuôi tôm và nhúng tôm qua áo đều bột và cho ngay vào chảo dầu nóng. Lưu ý là chiên tôm ở nhiệt độ trung bình, không quá nóng nha, để tôm mình được chín đều bên trong nha các bạn. Mình làm tương tự cho đến hết nha. Rỡ tôm đều đến khi vàng như thế này là được, rồi mình vớt ra luôn. Sau đó các bạn có thể chiên lại lần thứ hai để tôm được giòn lâu hơn nha. Chiên lần 2 thì mình cũng chiên nhanh thôi nha các bạn. Vậy là món tôm lăn bột của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Các bạn nhìn nè, mấy con tôm tròn ủng giống cái cành cúm, dễ thương quá ha. Mình chấm cùng sốt mayonnaise hoặc tương ớt, nước tương đều ngon nha các bạn. Thành phẩm tôm giòn tan bên ngoài, phần tôm bên trong chín đều, ngọt thịt, giòn giòn. Món này các bạn nhỏ hay người lớn đều mê. Mình sử dụng món này cho bữa cơm gia đình hoặc là các bữa tiệc đều được nha. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá cách làm món gỏi cuốn tươi ngon, hấp dẫn và đơn giản tại nhà. Thành phẩm không chỉ thơm ngon mà còn rất tốt cho sức khỏe bởi sự kết hợp hoàn hảo của nhiều nguyên liệu với đầy đủ tinh bột, chất đạm, chất xơ. Mình sẽ chia sẻ từng bước chế biến chi tiết, cách chọn bánh tráng, cách cuốn, cách pha nước mắm gỏi đặc biệt của mình để các bạn làm cho gia đình và người thân thưởng thức món này trọn vẹn nhất nha. Nào, mình cùng vào bếp thực hiện ngay nhé.
Đầu tiên mình sẽ đi luộc phần thịt này nha. Thịt sau khi đã rửa sạch với muối và giấm pha loãng thì mình đem đi luộc phần thịt này. Cho nước vào nồi nè và cho vào 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường, rồi mình cho thịt vào. Các bạn chọn thịt ba rọi vừa có nạc vừa có mỡ sẽ ngon hơn nha. Nếu không thích mỡ nhiều thì các bạn chọn thịt nạc vai cũng được. Cho thêm 1 củ hành tím cắt lát vào nữa. Mình sẽ luộc với lửa vừa nha các bạn. Thỉnh thoảng các bạn nhớ trở thịt để thịt được chín đều ha. Trong khi chờ thì mình sẽ lấy phần chỉ đen của tôm nha. Xong rồi mình đem rửa tôm lại với nước muối pha loãng cho thật là sạch. Quay lại với nồi thịt luộc. Mình cũng đã luộc gần 40 phút rồi. Bây giờ thử xem thịt đã chín chưa nha. Dùng que nhọn xiên thử. Thịt không còn ra nước hồng nữa là đã chín rồi đó các bạn. Thời gian luộc từ 30 đến 40 phút tùy theo miếng thịt mỏng hay là dày nha. Mình vớt thịt ra cho vào thau nước lạnh. Cho thêm một ít đá vào sốc nhiệt để thịt được giòn và không bị đen ha. Mình cho tôm vào trong nước thịt này luộc luôn. Tôm rất là nhanh chín. Khoảng 4 đến 5 phút là tôm đã chín rồi. Mình vớt ra cho vào thau nước đá lạnh này luôn để tôm được giòn ha. Phần tôm cũng đã nguội rồi. Mình lột vỏ tôm luôn. Và sau khi lột vỏ tôm xong, mình sẽ chẻ tôm làm đôi như thế này để dễ cuốn hơn. Thịt đã nguội rồi, mình vớt ra cho ráo, rồi mình xắt thịt ra luôn nè. Xắt thành từng miếng đều nhau như thế này, không dày quá cũng không mỏng quá nha các bạn. Thịt này là thịt ba rọi rút xương nè. Mình chọn miếng to để có được miếng thịt bản to, khi cuốn nhìn cho hấp dẫn hơn ha. Cắt xong rồi thì mình cho ra đĩa nha. Rau mình rửa sạch để ráo và để sẵn trong rổ gồm có xà lách, rau thơm các loại. Hẹ thì không thể thiếu nha. Cắt bớt hẹ cho ngắn lại để sau khi cuốn xong, phần lá hẹ dư ra bên ngoài khoảng độ 4 đến 5 cm là vừa. Bây giờ mình bắt đầu cuốn gỏi nè. Mình dùng loại bánh tráng để chuyên cuốn gỏi cuốn, có bán rất nhiều ở chợ và siêu thị. Loại này sẽ dày hơn, khi cuốn sẽ không bị rách. Loại vuông hay tròn đều được nha các bạn. Dùng một cái khăn sạch thấm nước và mình lau kỹ trên bề mặt nhám của bánh tráng. Và mình chờ vài giây cho bánh dịu lại. Cho rau xà lách xuống dưới. Kế đến là vài cọng rau thơm, rồi đến giá, đến một ít bún và xếp 2 lát thịt. Ba miếng tôm xếp cuối cùng và cùng chiều với nhau. Bắt đầu mình cuốn lại từ trên xuống. Xếp 2 đầu bánh tráng lại, cho hẹ vào và mình cuộn lại. Vừa cuộn vừa ép chặt tay một chút để cuốn gỏi mình được chắc hơn ha. Cuốn quen tay rồi cũng nhanh lắm các bạn. Những cuốn gỏi đã cuốn xong đó các bạn nhớ dùng khăn xô nhúng nước ẩm và mình đậy lên phần gỏi đã cuốn xong, tránh bị khô bề mặt bánh nha. Mình đã cuốn xong rồi nè. Với liều lượng nguyên liệu đã có, mình cuốn được 20 cuốn gỏi xay vừa như thế này. Phần nước chấm cũng quan trọng, là thành phần không thể thiếu và quyết định độ thơm ngon của món ăn. Nước chấm ngon thì món ăn mới ngon nha. Mình dùng ở đây là phần nước chấm cũng quan trọng, là thành phần không thể thiếu và quyết định độ thơm ngon của món ăn. Nước chấm ngon thì món ăn mới ngon nha. Mình dùng ở đây là 2/3 chén tương hột. Mình dùng tương của Cholimet. Loại này không quá mặn và màu cũng không quá đen. Cho vào máy mình xay nhuyễn.
Các bạn có thể mua tương pha sẵn, nhưng mình thấy không ngon bằng mình tự làm đâu nha. Mình bắt đầu làm nước chấm nè. Cho vào nồi 1 muỗng canh dầu và mình cho khoảng 1 muỗng canh hành tím vào, phi thơm. Khi thấy vàng thơm rồi, tiếp theo thì mình cho tương đã xay nhuyễn vào. Kế đến là nửa chén tương ăn phở. Rồi đến 2 muỗng canh bơ đậu phộng. Mình dùng loại có hạt hoặc là không có hạt đều được ha. Khuấy đều lên. Rồi mình cho thêm 2/3 chén nước. Nêm vào 2 muỗng canh đường, khuấy đều cho đường tan. Khi hỗn hợp tương sôi nhẹ thì mình tắt bếp luôn. Các bạn có thể thử lại và điều chỉnh lượng đường cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Vị của tương để chấm bò bía không quá mặn, có thể chấm nhiều mà không bị mặn. Vị ngọt nhẹ, béo của bơ đậu phộng, thơm đặc trưng mùi tương là được nha các bạn. Mình múc tương ra chén, cho đậu phộng, hành phi, ớt băm và một ít đồ chua vào. Bây giờ mình sẽ thưởng thức món gỏi cuốn vừa làm xong nha. Gỏi cuốn phải chấm nhiều tương mới ngon nha các bạn. Cảm giác đầu tiên khi cắn vào cuốn gỏi là lớp bánh tráng mềm mịn, dai nhẹ. Tiếp theo là vị tươi mát của rau thơm, xà lách, giá, thịt ba rọi và tôm vừa chín tới, ngọt ngào đậm đà lắm. Ngon quá! Thịt tôm thơm ngọt, rau tươi giòn hòa quyện cùng với nước chấm béo thơm. Khi chấm vào nước chấm đậm vị bơ đậu phộng, tương hột và tương đen nữa, tất cả hòa quyện, ăn hoài mà không ngán luôn. Vừa thanh mát mà còn đầy đủ dinh dưỡng, tinh bột, đạm và chất xơ nữa. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng nhé. Hôm nay chúng ta sẽ cùng vào bếp làm món gỏi đu đủ tôm thịt nha. Món ăn vừa ngon vừa dễ ăn, dung hòa giữa chất đạm và chất xơ. Cách pha nước trộn gỏi chua ngọt vừa ăn và những lưu ý nhỏ trong cách sơ chế sẽ giúp chúng ta cùng làm ra thành phẩm gỏi ngon lành, thanh mát, thấm vị nhưng vẫn giữ được độ thơm giòn vốn có của đu đủ. Nếu hôm nay các bạn ngán thịt cá, hãy thử làm món này để đổi vị cho gia đình mình nhé. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo chi tiết nguyên liệu dưới phần mô tả của video này nha. Đầu tiên mình dùng thêm ớt này là ớt ngọt nè. Mình sắc sợi để trộn chung gỏi, để cho món gỏi có thêm màu sắc hấp dẫn đó các bạn. Các bạn có thể thay thế bằng ớt sừng cũng được. Rồi băm thêm một ít ớt để mình làm nước chấm gỏi. Nhớ lấy hạt ra cho đỡ cay nha. Mình băm tỏi nhỏ ra ha các bạn. Hành tím này thì mình sắc lát ra 2 đến 3 củ to như thế này để mình cho vô gỏi cho thơm nè. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây cũng được ha. Mình cắt chanh ra để vắt lấy nước cốt luôn nha. Pha 1 muỗng canh đường nè, 1 muỗng canh giấm và 1 muỗng canh nước. Trộn đều cho tan đường. Xong rồi mình cho hết củ hành tím đã cắt lát vào, trộn lên cho ngấm giấm đường ha. Bây giờ mình luộc thịt nha. Cho nước sôi vào nồi luộc cho nhanh ha các bạn. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Thêm hành tím nè và vài lát gừng vào cho thơm nè. Tiếp theo thì mình cho thịt vào. Thịt này là mình đã rửa với muối và giấm sạch rồi nha các bạn. Mình luộc thịt với lửa vừa ha. Sau 20 phút thì thịt đã chín rồi các bạn. Mình vớt thịt ra cho vào thau nước đá để thịt giòn cũng như là không bị đen ha các bạn. Tiếp tục thì mình cho tôm vào luộc trong nước thịt luôn. Tôm rất là nhanh chín. Sau chừng 3 phút thì tôm đã chín rồi các bạn. Mình vớt ra và cho chung vào thau nước này luôn để tôm được giòn hơn nha. Khi thịt và tôm đã nguội thì các bạn vớt ra ngay. Và mình cắt thịt luôn nè. Các bạn cắt thành từng miếng mỏng vừa như thế này. Còn tôm thì mình để nguyên con cho đẹp ha. Đu đủ này các bạn gọt vỏ nha.
gọt hơi sâu vào phần thịt một chút, đu đủ sẽ không bị nhẫn khi ăn nha các bạn. Gọt xong thì mình rửa qua nước cho sạch mủ bên ngoài. Sau đó mình bào sợi ra. Mình dùng cái bào sợi này nè các bạn. Chợ Việt Nam nào cũng có bán hết á, giá rất là rẻ, chỉ từ 5 đến 7 ngàn tiền Việt Nam một cái thôi các bạn. Mình bào đều tay phần thịt bên ngoài, còn phần bên trong ruột thì mình bỏ đi nha. Khi chọn đu đủ thì mình nên chọn trái lớn, thịt dày, còn tươi và còn cứng là ngon nhất. Đừng nên chọn trái quá non hoặc quá chín hùm thì quả nó bị mềm, trộn gỏi sẽ không ngon đâu nha các bạn. Trái đu đủ của mình nó hơi hồng bên trong thôi, nhưng cũng cứng và giòn lắm. Đừng chọn trái quá vàng, thịt nó sẽ bị mềm nhão nha. Bào xong thì mình cho vào thau nước đá để đu đủ được sạch mủ và giòn hơn nha. Trộn đều lên 1 phút, rồi mình vớt ra liền. Đừng ngâm lâu quá, đu đủ hút nước sẽ không ngon đâu nha. Mình vớt ra rổ để cho thật là ráo nước nha các bạn. Trong khi chờ đu đủ ráo nước thì mình pha nước trộn gỏi luôn nè. Cho vào đây 4 muỗng canh đường, 1,5 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh nước cốt chanh, hòa tan. Và mình cho tỏi và ớt băm vào luôn. Bây giờ mình tiến hành trộn gỏi luôn ha các bạn. Cho vào thố hết phần thịt và tôm đã chuẩn bị. Cho 2 muỗng canh nước trộn gỏi vào. Trộn đều lên và để 10 phút cho thấm gia vị. Rau thơm này thì mình cắt ra to như thế này, chừng 1 nắm nhỏ là đủ nha các bạn. Mình dùng ở đây là rau răm nè, một ít rau quế và một ít rau húng cay. Cho đậu phộng rang vào bịch zip giã bể sơ ra như vậy này các bạn. Sau đó thì mình cho khoảng 500 g đu đủ sợi nè. Hành tím ngâm giấm đường lúc nãy đó, mình cho vào luôn. Đến ớt sợi. Và mình chan thêm vào 3 muỗng canh nước trộn gỏi. Trộn đều lên. Khi nào ăn thì mình trộn với rau, đậu phộng và hành phi để những thứ này giữ được độ tươi giòn nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành pha nước mắm chua ngọt gồm có 1,5 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước, và nửa muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh nước mắm. Hòa tan. Cuối cùng thì mình thêm tỏi và ớt băm nữa nha. Bây giờ chúng ta cùng trình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Cho rau thơm nè. Rắc đậu phộng rang, hành phi lên cho thơm nè. Ăn kèm với bánh phồng tôm và mình thêm chén nước mắm chua ngọt nữa nha các bạn. Mình đã hoàn thành xong món gỏi đu đủ tôm thịt rồi. Rất dễ phải không các bạn? Thời gian thực hiện cũng rất nhanh nữa nè. Bây giờ mời các bạn cùng thử món ăn với mình nha. Đu đủ rất giòn, vị chua chua ngọt ngọt, cay nhẹ của ớt nữa, hấp dẫn lắm các bạn. Tôm thịt thấm vị, chấm thêm chút nước mắm chua ngọt cho thêm đậm đà nè. Ăn cùng bánh phồng tôm giòn rụm, cứ muốn ăn hoài không hề bị ngán đâu nha. Món gỏi thì các bạn có thể làm món khai vị cho bữa tiệc gia đình hoặc ăn kèm trong bữa cơm hàng ngày. Cuốn bánh tráng hay là ăn không với bánh phồng tôm đều rất ngon. Món này mà dùng làm món nhắm cũng rất bắt luôn đó. Chúc các bạn ngon miệng với gỏi đu đủ tôm thịt nhé. Nấu cà ri không khó. Tuy nhiên với cách thường làm, món này rất dễ bị béo ngậy, gây ngán. Trong video này, mình sẽ chia sẻ cách sử dụng và biến tấu trong nguyên liệu để chúng ta dễ dàng nấu được một nồi cà ri tôm hấp dẫn, béo thơm mà không hề bị ngậy. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha!
Đầu tiên mình dùng ở đây là 30g hành tím, băm nhỏ ra. Thêm 25g tỏi mình cũng băm nhỏ ra luôn ha. Băm thêm khoảng 5g gừng. Cắt thêm vài khoanh hành tây. Các bạn có thể cắt múi cao cũng được ha. Đập dập vài tép xả nè, rồi mình cắt khúc ra như thế này. Cà tím thì mình dùng nửa trái, khoảng 150g, cắt dọc ra như vậy. Mình để nguyên vỏ cho đẹp nha các bạn. Các bạn nếu thích thì mình gọt cũng được. Cắt xong thì mình ngâm ngay vào thau nước để cà không bị đen. Đậu bắp thì các bạn cắt sát phần cuống và cắt bỏ phần đuôi. Trái nào lớn thì mình cắt đôi, còn trái nhỏ thì mình để nguyên ha. Các bạn nên dùng những trái cà nhỏ để khỏi phải cắt, tránh cà bị ra nhớt nhiều nha. Để nấu món này thì mình dùng ở đây là 1 kg tôm. Mình đã bóc vỏ tôm, giữ lại cái phần đuôi cho đẹp ha. Cắt trên đầu mình lấy cái chất bẩn ra, rồi dùng tăm nhọn lấy chỉ đen. Sau đó mình rửa với muối pha loãng và rửa lại với một ít rượu cho tôm bán đi mùi tanh, rồi dùng khăn giấy thấm khô lại ha. 1 kg tôm sau khi đã sơ chế thì mình còn lại 800g đó các bạn. Bước tiếp theo mình cho tôm vào thố. Với 800g tôm thì mình ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím, nửa muỗng canh tỏi băm, 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh bột cà ri, 1 muỗng canh bột cà ri dầu, loại nào cũng được, có bán sẵn trong các chợ đó các bạn. 1 muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu. Các bạn có thể thay thế bằng ớt bột Hàn Quốc cũng được ha. 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1 muỗng cà phê bột ngò, 1 muỗng canh rượu nếp hoặc là rượu nấu ăn, 1 muỗng canh dầu màu điều. Rồi mình trộn đều hỗn hợp. Tôm rất là nhanh thấm, sau 15 phút thì mình nấu được rồi các bạn. Với món này thì các bạn dùng tôm càng con lớn thì thành phẩm càng đẹp nha. Tuy nhiên dùng tôm nào cũng sẽ ngon, có gì thì mình dùng đó nha các bạn, chủ yếu là cách nấu ha. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu. Và cho cái phần hành tỏi còn lại vào. Cho luôn 1 muỗng cà phê gừng băm nữa nha. Xào lên cho thơm. Vài tép xả đập dập. Cho lá nguyệt quế và ớt khô vào luôn. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi săn lại là được rồi. Rồi mình cho nửa muỗng canh bột cà ri còn lại để khử cho dậy mùi thơm ha. Đảo đều trong 20 giây và tiếp tục mình cho tôm vào xào. Bây giờ thì mình mở lửa lớn. Mình sẽ xào cho cái phần tôm này thấm gia vị và săn lại nha. Xào nhẹ tay thôi nha các bạn, vì tôm mình lột vỏ nó rất là dễ bị đứt cái phần đầu ra. Sau khi xào được 8 phút, các bạn nhìn thấy tôm chuyển sang màu đỏ cam rồi đó, thì mình tiếp tục cho vào 200ml nước cốt dừa. Mình dùng ở đây là nước dừa lon nha các bạn. Nấu khoảng 5 phút cho tôm thấm nước dừa. Kế đến thì mình cho vào 400ml sữa tươi không đường và tiếp tục nấu. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Khi thấy nước sôi lại thì mình mới cho nước lọc vào ha. Mình dùng 500ml nước. Bây giờ thì mình nêm vào 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối. Bạn nào dùng được bột ngọt thì mình cho vào đây nửa muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị nha. Và thêm vào 2 muỗng canh đường 30g. Trộn đều cho tan gia vị và mình thử lại. Đối với mình là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại tùy theo khẩu vị vùng miền nha. Món cà ri có vị hơi ngọt nhẹ mới ngon nha. Lúc này mình cho cà tím vào.
Sôi một dạo khoảng 2 phút thì mình tiếp tục cho đậu bắp vào. Đậu bắp vừa chín tới thì mình cho cà bi và hành tây vào sau cùng và tắt bếp. Rau gia vị cho món này thì các bạn có thể dùng rau ôm, ngò gai hoặc là rau quế cũng đều hợp, tùy sở thích các bạn nhé. Thời gian nấu rất nhanh, chỉ có 20 phút mình đã hoàn thành xong nồi cà ri tôm, rất thơm ngon luôn các bạn ơi. Múc cà ri ra tô nè, mùi thơm hấp dẫn quá. Mình dùng thôi các bạn. Vị ngọt tự nhiên từ tôm, thơm béo của nước cốt dừa, sữa tươi, các gia vị cùng hòa quyện. Hương thơm đặc trưng của cà ri không thể lẫn vào đâu. Vị mặn vừa phải pha chút ngọt nhẹ, cay nhẹ rất là dễ ăn. Với các loại rau củ kết hợp thật lạ miệng, vẫn giữ được độ giòn và màu sắc. Cà chua bi khi cắn vào nghe tiếng bụp mới ngon nha. Ăn không bị ngán mà còn hợp nữa. Chất lượng rất ngon, hình thức cũng bắt mắt nữa. Đủ màu sắc, cách nấu rất dễ và nhanh. Thế mới hiểu vì sao các đầu bếp nhà hàng chọn món này cho các bữa tiệc. Các bạn có thể ăn kèm với bánh mì, bún hoặc là cơm đều ngon. Chúc các bạn thành công nha! Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm tôm sấy dẻo, một món ăn vừa ngon miệng, vừa đẹp mắt và rất thích hợp để nhâm nhi trong những ngày Tết. Tôm sấy dẻo không chỉ giữ được hương vị ngọt ngào, thơm ngon của tôm tươi mà còn có độ dai mềm vô cùng hấp dẫn. Đây là một món ăn vừa lạ miệng, vừa đậm đà hương vị, có thể dùng làm món ăn chơi hay món nhậu đều rất tuyệt. Nào chúng ta hãy cùng bắt tay vào làm ngay nhé. Mời các Để món tôm sấy dẻo ngon nhất, việc chọn nguyên liệu là rất quan trọng. Hãy chọn những con tôm thẻ tươi, to và đều nhau. Tôm tươi thường có vỏ bóng, thịt săn chắc, đầu và thân không bị tách rời nhau. Mình dùng con tôm to để thành phẩm nhìn đẹp mắt và cũng ngon và dẻo hơn nữa đó các bạn. Ở đây mình có 1,8 kg tôm tươi nguyên con. Mình đã rửa sạch với nước muối loãng. Bây giờ mình sẽ đem đi sơ chế ha. Trước tiên mình chuẩn bị một thau nước lạnh, cho vào đây vài viên đá và một ít rượu trắng. Ngâm tôm vào trong nước lạnh có pha rượu, không chỉ giúp khử mùi tanh, giữ được độ tươi giòn và còn làm sạch tôm nữa, mang lại hương vị thơm ngon và hấp dẫn cho món ăn đó. Mình sẽ lột sạch vỏ tôm, cẩn thận lấy phần đầu tôm ra. Đuôi tôm thì mình giữ lại cho đẹp nha. Sau khi ngâm với rượu thì mình không cần rửa lại với nước đâu nha các bạn, mình chỉ để ráo thôi à. Tiếp theo mình sẽ chẻ dọc sống lưng của tôm, lấy chỉ tôm cho sạch ha. Sau đó dùng một con dao bản nè, ép dẹp tôm như thế này. Làm như thế này nè, tôm sẽ nhìn to hơn, sấy dễ khô hơn và cũng ngấm đều gia vị hơn nữa. Mình làm như vậy lần lượt cho đến hết luôn ha. Mình dùng ớt sừng và ớt chỉ thiên. Ớt sừng không cay đâu nha. Bạn có thể tạo cho món tôm của mình có màu đỏ rất đẹp. Còn để tạo vị cay thì mình dùng 4 trái ớt chỉ thiên. Chỗ ớt này thì mình bỏ hạt, sau đó cắt nhỏ và cho vào cối xay nhuyễn. Mình sẽ đi làm hỗn hợp để ướp tôm. Mình cho vào thố số ớt vừa xay nè. Và thêm vào đây 2 muỗng cà phê bột tỏi, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột màu điều, 1 muỗng cà phê bột ớt vảy, 1 thìa cà phê muối tôm, 1 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên cho các gia vị hòa quyện vào với nhau ha. Hỗn hợp này sẽ giúp tôm có màu sắc đẹp và hương vị đậm đà. Bây giờ chúng ta sẽ trộn tôm với hỗn hợp gia vị đã chuẩn bị này ha. Hãy để từng con tôm đều được phủ đều nha.
Cuối cùng chúng ta sẽ đem tôm đi sấy dẻo. Bạn có thể dùng máy sấy thực phẩm hoặc sấy tôm trong lò nướng ở nhiệt độ thấp khoảng 7 đến 80 độ C trong vòng 4 đến 5 giờ. Nếu không có lò nướng hay máy sấy, bạn có thể phơi tôm dưới nắng to trong 1 đến 2 ngày cho tôm nó khô dẻo như mong muốn nha. Vậy là món tôm sấy dẻo đã hoàn thành. Món tôm sấy dẻo có độ mềm vừa phải, không quá khô cũng không quá mềm, tạo cảm giác dai dai, hấp dẫn. Khi thưởng thức, bạn sẽ cảm nhận được hương vị ngọt tự nhiên của thịt tôm kết hợp với vị cay nồng và thơm lừng của gia vị tẩm ướp. Mùi thơm đặc trưng từ bột tỏi, bột ớt xay và các loại gia vị khác hòa quyện tạo nên món ăn vừa đậm đà vừa dậy mùi hấp dẫn lắm các bạn. Tôm sấy dẻo không chỉ là một món ăn vặt ngon miệng mà còn là món nhâm nhi lý tưởng cho những buổi gặp gỡ, trò chuyện cùng bạn bè trong dịp Tết này. Hôm trước mình làm món tôm sấy dẻo, mình còn dư lại rất nhiều đầu tôm và vỏ tôm. Bỏ đi thì rất là phí, nên hôm nay mình đem đi làm muối tôm nha. Hãy cùng mình vào bếp làm muối tôm tại nhà đơn giản để dùng chấm với trái cây, trộn bánh tráng hay là làm gia vị nêm nha. Muối tôm có vị mặn dịu, cay cay và hương tôm vô cùng kích thích vị giác. Muối tôm tự làm rất thơm mùi tôm tươi, điều chỉnh được độ cay theo ý thích, vệ sinh an toàn, bảo quản được lâu, không bị chảy nước. Nào hãy cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Đây là phần vỏ tôm sau khi mình đã làm món tôm sấy dẻo. Mình thu được 600 g vỏ tôm và đầu tôm. Bạn có thể tham khảo cách làm tôm sấy dẻo rất ngon. Mình có để link bên dưới video dưới phần mô tả nha các bạn. Phần đầu tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và một chút rượu để loại bỏ mùi tanh của tôm. Sau đó để ráo nước. Bây giờ mình đi rang trên chảo nha. Cho tôm vô và mình đảo đều trên lửa nhỏ cho đến khi vỏ tôm thật khô. Khi bóp vào thì vỏ tôm nó vỡ vụn ra là được nhé các bạn. Các bạn có thể đem sấy vỏ tôm trong nồi chiên không dầu hoặc là lò nướng hoặc là lò sấy cũng được ha. Việc sấy khô vỏ tôm rất là quan trọng. Để thành phần muối tôm của mình không bị chảy nước hay vón cục thì các bạn nên rang hoặc sấy cho nó thật là khô nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị ớt sừng chín đỏ như thế này. Ớt này rất là ít cay, chủ yếu là để tạo màu cho đẹp mắt. Mình chuẩn bị thêm cả ớt chỉ thiên để tạo vị cay nha các bạn. Tùy độ ăn cay của các bạn mà các bạn gia giảm lượng ớt cho phù hợp ha. Cắt nhỏ ớt sừng và ớt chỉ thiên, bỏ hạt. Sau đó cho vào máy xay nhuyễn. Bước này giúp ớt dễ hòa quyện vào các nguyên liệu khác khi mà mình làm muối tôm. Chuẩn bị thêm 15 g tỏi, bóc vỏ và xay chung với ớt luôn nha. Tỏi sẽ tạo nên hương vị thơm đặc trưng cho muối tôm. Tiếp theo thì mình cho vào 160 g muối hột vào chảo rang khô trên lửa vừa nha. Mình dùng muối biển, muối hột như thế này, mình không dùng muối tinh nha các bạn. Rang muối cho đến khi muối khô hoàn toàn như thế này. Việc rang muối như thế này làm giúp giảm độ ẩm, bảo quản muối tôm được lâu hơn. Và mình dùng muối hạt để giảm bớt vị mặn gắt của muối thô. Muối sau khi rang cũng cần được để nguội hoàn toàn trước khi trộn với các nguyên liệu khác. Đừng để muối nóng quá có thể làm ẩm hỗn hợp và ảnh hưởng đến chất lượng cuối cùng của muối nha. Sau đó mình sẽ đi xay vỏ tôm và muối hột cho nhuyễn. Mình để riêng nha, xay bằng 2 cối. Nếu bạn xay bằng 1 cối thì nhớ lưu ý là mình xay nhuyễn nguyên liệu khô trước rồi đến nguyên liệu ướt sau. Tức là muối trước rồi đến vỏ tôm rồi mới xay hành tỏi ớt nha các bạn. 30 g bột ngọt. Cuối cùng mình trộn tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị. Cho vỏ tôm đã xay nhuyễn vào chảo. Sau đó đến muối hạt. Thêm 40 g đường. Bạn nào không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua ha.
Trộn hết chỗ hành tỏi ớt đã xay vào. Đặt hỗn hợp này lên chảo, sấy trên lửa nhỏ. Lưu ý là mình đảo đều tay để hỗn hợp không bị cháy và các nguyên liệu nó hòa quyện vào như thế này ha. Sấy cho đến khi muối tôm khô hoàn toàn nha. Bây giờ muối có màu đỏ cam đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn lắm luôn. Sau khi muối tôm đã khô hoàn toàn, bạn nên bảo quản trong hũ thủy tinh hoặc là lọ kính để giữ được độ giòn ha, và hương thơm lâu nữa. Đặt hũ muối tôm ở nơi khô ráo thoáng mát để tránh ẩm mốc. Với cách làm và những lưu ý trên, bạn đã có ngay được một món muối tôm thơm ngon đậm đà, bảo đảm vệ sinh an toàn sức khỏe nữa. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món muối tôm tự làm tại nhà rồi. Muối tôm này các bạn có thể chấm cùng với trái cây, làm gia vị cho các món nướng, hay đơn giản là rắc lên các món khác đều ngon tuyệt. Chúc các bạn thành công và tận hưởng niềm vui khi tự tay làm được muối tôm ha. Hôm nay mời các bạn cùng mình vào bếp làm món tôm chiên xù quen thuộc nhưng với nguyên liệu mới nha. Tôm có lớp vỏ xù và giòn lâu, đẹp mắt, ngon và dễ ăn, phù hợp với những bữa tiệc và cả bữa ăn thường ngày nữa. Người lớn và trẻ nhỏ đều thích. Chỉ với nguyên liệu dễ tìm, thời gian thực hiện nhanh chóng, bạn sẽ có ngay món tôm chiên xù vừa quen vừa lạ để chiêu đãi cả nhà rồi. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có ở đây. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần tôm này ha. Tôm này mình đã rửa sạch rồi. Các bạn lưu ý với những món tôm lăn bột chiên, mình nên chọn những con tôm lớn một chút để thành phẩm nhìn sẽ đẹp mắt hơn, ăn thịt tôm cũng giòn hơn nữa nha. Mình dùng tôm này đã bỏ đầu rồi, mình chỉ cần lột vỏ ra, lưu ý là nhớ giữ lại phần đuôi tôm cho đẹp nha các bạn. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Trong lúc chờ tôm thấm gia vị thì mình trộn bột để áo tôm ha. Mình dùng 100g bột mì, 30g bột bắp và cho thêm 120ml nước khoáng có ga hay còn gọi là nước soda vào. Khuấy đều hỗn hợp. Nước soda giúp bột giòn xốp hơn. Các bạn có thể thay thế bằng nước lọc cũng được, không ảnh hưởng đến chất lượng thành phẩm quá nhiều đâu. Cuối cùng đập thêm vào một quả trứng. Mình đập trứng cho vào chén, khuấy đều. Sau đó lọc qua rây. Trộn đều hỗn hợp lên. Trộn sao cho bột lỏng như thế này, không quá đặc cũng không quá lỏng nhé các bạn. Và để khoảng 15 phút cho bột nghỉ. Trong lúc đó mình chuẩn bị các nguyên liệu để chiên tôm ha. Cho cốm dẹt này ra một cái đĩa để lát nữa mình sẽ lăn tôm. Chúng ta nên dùng một cái nồi sâu để chiên cho dễ nha. Cho dầu vào nhiều một chút, chút nữa chiên sẽ nhanh chóng và dễ dàng hơn đó các bạn. Tôm nó cũng sẽ phồng và giòn đều. Bật bếp cho dầu nóng. Canh dầu nóng đủ nhiệt độ nha. Bằng cách là mình dùng đầu đũa nhúng vào. Thấy dầu sôi xung quanh đũa là được. Hoặc các bạn có thể cho một chút bột vào dầu. Thấy bột ngay lập tức nó sủi lên là dầu đã đạt độ nóng rồi đó. Khi dầu được rồi thì mình hạ lửa xuống mức trung bình và mình bắt đầu chiên ha. Khi lấy tôm thì mình cầm ở phần đuôi tôm, nhúng vào hỗn hợp đã chuẩn bị. Sau đó cho qua đĩa cốm rồi mình lăn đều, rắc cốm lên tôm, dùng tay phủ đều và ấn nhẹ bên ngoài để cho cốm dính vào tôm. Rồi nhanh tay cho ngay tôm vào nồi dầu nóng để chiên nè. Wow, cốm bắt đầu nở phồng lên rồi. Đẹp quá này các bạn.
Mình trỡ tôm và chiên cho đến khi nào cốm nó phồng lên đều và có màu vàng giòn nhẹ như vậy là được rồi. Mình vớt ra ha. Tôm cũng vừa chín tới rồi đó các bạn. Lưu ý là phải chiên ở nhiệt độ đủ nóng thì cốm nó mới phồng và không bị chai nha các bạn. Tiếp tục lặp lại các bước áo bột và chiên phần tôm còn lại cho tới khi hết nha. Con tôm nó xù lên gấp đôi, uống nu rồi nè các bạn. Vớt con tôm cuối cùng ra luôn nè. Bây giờ mình trình bày ra đĩa và cùng thưởng thức thôi. Các bạn thấy có dễ thương không nè? Nhìn những con tôm lăn cốm xù lên màu vàng xanh đẹp mắt chưa? Mình thử nha, mời các bạn. Món này mình chấm cùng sốt mayonnaise béo béo, thêm một chút tương ớt cay cay, rất là hợp luôn đó nha. Vỏ cốm bên ngoài phồng lên, không bị ngấm dầu đâu nha, lại rất giòn. Ăn kèm với thịt tôm săn chắc ngon lắm đó các bạn. Người lớn và đặc biệt là các bạn nhỏ cũng sẽ rất thích đó nha. Tôm đã được ướp gia vị thấm đều, không cần chấm cùng nước chấm cũng vừa ăn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món tôm chiên cốm này nha. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm tôm rang mặn ngọt nha các bạn. Cách chế biến tôm đơn giản nhưng hiệu quả, rất phù hợp cho bữa cơm thường ngày của gia đình. Thành phẩm tôm ngon, bóng bẩy với vị mặn ngọt đậm đà, kích thích vị giác. Ăn với cơm là hết sảy luôn nha. Sau khi xem xong video này, ai ít vào bếp cũng sẽ làm thành công từ lần đầu. Nếu hôm nay đi chợ có đi ngang qua hàng tôm, các bạn nhớ ghé mua một ít về thực hiện ngay món này cho gia đình thưởng thức nha. Nào chúng ta cùng vào bếp để thực hiện ngay thôi. Mời các bạn xem qua vài nguyên liệu đơn giản để chúng ta thực hiện món này. Bây giờ mình sơ chế tôm nha. Mình dùng kéo nè, cắt bỏ đi phần đầu tôm. Lấy bỏ đi chất bẩn ở đầu tôm nè. Cắt bỏ đi phần chân tôm luôn. Dùng tăm nhọn khơi vào cái đốt thứ hai để lấy chỉ đen. Như vậy nè các bạn. Nếu đứt thì mình khơi đốt dưới để lấy cho hết nha. Phần vỏ tôm và đuôi tôm mình giữ lại cho đẹp nha. Các bạn có thể lột vỏ tùy thích. Mình làm xong rồi nè. Mình cho muối vào khoảng 2 muỗng canh đó các bạn. Ngâm tôm trong 5 phút ha. Rồi rửa lại cho sạch. Sau đó mình sẽ cho rượu trắng khoảng 4 muỗng canh. Mình cho vào rửa tôm một lần nữa cho nó bám đi mùi tanh ha. Rồi mình rửa lại với nước một lần nữa là xong. Nếu tôm giữ đông lạnh các bạn nhớ sơ chế kỹ như vậy để cho món ăn mình được thơm ngon hơn nha. Tôm đã ráo nước rồi, mình cho qua tô để ướp luôn nè. Cho vào 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Các bạn sử dụng loại hạt nêm nào cũng được ha. Cho 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột hành, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Bạn có thể thay thế bằng hành và tỏi băm cũng được nha. Tiếp theo là 1 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh rượu nấu ăn để cho thơm ha. Nếu không có, bạn có thể dùng nửa muỗng canh rượu trắng nha. Trộn đều lên và để ướp trong 10 phút cho tôm thấm ha. Còn nếu mà không có thời gian, các bạn đem rim liền cũng được. Tỏi này tép to như vậy nè, mình sử dụng 4 đến 5 tép ha. Cắt nhỏ ra rồi sau đó băm nhỏ ra. Bạn nào thích ăn cay thì mình cho thêm vài trái ớt băm vào. Hành lá này thì mình cắt nhỏ ra một ít nữa. Vậy là xong rồi đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ pha sốt để rang tôm, gồm có 2 muỗng canh đường nè, 2 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Nếu mà bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Thêm 1 muỗng canh nước nữa. Khuấy lên cho nó tan đường. Bước cuối chúng ta rang tôm nữa là xong.
Cho vào chảo 4 muỗng canh dầu nè. Tiếp theo cho tỏi băm vào chảo và phi lên cho thơm. Các bạn nhớ để lửa nhỏ thôi, để tỏi không bị cháy ha. Cũng không cần phải phi vàng đâu nha. Khi mà tỏi bắt đầu hơi chuyển màu thì mình cho tôm vào ngay. Xào tôm lên. Lúc này mình cho lửa thật lớn cho tôm nhanh chín ha. Đồng thời vỏ tôm được giòn nha các bạn. Rồi mình cứ xào như vậy khoảng từ 5 đến 6 phút. Khi thấy phần vỏ tôm chuyển màu đỏ cam đều hết như vậy nè, thì mình tiếp tục cho sốt nước mắm đường lúc nãy đã chuẩn bị á, mình cho vào. Lúc này các bạn hạ xuống lửa vừa thôi ha. Trộn đều lên cho sốt gia vị từ từ ngấm vào thịt tôm nha. Tôm này có gạch á, nên lên màu đẹp quá các bạn. Nếu các bạn sử dụng tôm đất nhỏ hơn á, loại tôm nước ngọt thì sẽ có màu nhạt hơn. Các bạn có thể sử dụng thêm màu dầu điều cho đẹp nha. Mình rang đến khi nước sốt và nước ở trong tôm nó cạn bớt đi. Rồi mình hạ lửa thật nhỏ. Thỉnh thoảng trộn đều lên cho gia vị rút hết vào tôm nha. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp luôn ha. Rắc thêm một ít hành lá cho hấp dẫn nè. Cho thêm chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Thời gian hoàn thành món ăn này rất nhanh. Khoảng 15 phút là bạn đã có ngay món ăn cho cả nhà rồi. Mình gắp tôm ra đĩa nè. Và trang trí cho đẹp nha. Tuy món ăn đơn giản nhưng mình trang trí thêm xíu cũng sẽ tăng phần hấp dẫn. Mình dùng nha, mời các bạn. Thịt tôm ngọt, vỏ giòn giòn, thơm mùi nước mắm đặc trưng cùng gia vị. Vị mặn ngọt vừa vặn, kích thích vị giác, rất là đưa cơm luôn. Công thức này của mình vừa ăn với cơm luôn nha, không cần chấm thêm nước chấm đâu. Có thể dùng kèm với dưa leo và cà chua đều ngon. Món này mà ăn kèm thêm tô canh rau, canh chua hoặc canh khoai mỡ, rất thú vị luôn nha. Làm nhiều các bạn có thể bảo quản tủ lạnh nè. Vài ngày sau mình ăn vẫn thơm ngon. Khi ăn nhớ quay trong lò vi sóng khoảng 2 phút nha. Chúc các bạn thành công với món tôm rim mặn ngọt. Nếu bạn nào mê món bánh xèo cuộn với rau sống, ăn kèm với nước mắm chua ngọt thì không thể nào bỏ qua được món bánh tôm chiên giòn này nha. Món bánh giòn rụm hấp dẫn không kém. Vừa lạ vừa quen mà làm lại dễ nữa. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn công thức và những lưu ý khi pha bột để làm bánh tôm chiên khoai, giúp bánh tôm được giòn rụm nhưng không hề bị cứng nha. Các bạn Hôm nay mình dùng khoai môn và khoai lang để chiên nè. Nếu không có thì các bạn dùng một loại khoai cũng được. Mình thích thêm khoai môn do là nó tạo được độ bùi và giòn rất ngon đó các bạn. Khoai môn và khoai lang thì mình đã gọt vỏ. Lưu ý là phần khoai môn mình gọt vỏ dày một chút và đeo bao tay vào để gọt. Nếu không nó sẽ bị ngứa đó nha các bạn. Mình cắt nhỏ khoai môn, sau đó thì mình cắt sợi ra như thế này. Khoai lang thì mình cũng làm tương tự giống như khoai môn luôn ha. Để món bánh tôm chiên khoai được giòn á, thì mình phải đi rửa cho hết phần bột khoai dính bên ngoài nha. Phần nước rửa ra nó đục như thế này nè các bạn. Do bột trong khoai ra rất là nhiều luôn. Mình rửa nhiều lần nước cho đến khi nào nước trong lại là được nha. Sau đó thì mình dàn trải ra để khoai được ráo nước. Bây giờ tiếp tục đi pha bột. Cho vào thau 200g bột gạo, 100g bột mì và 100g bột nang. Mình rất thích sử dụng bột gạo lọc trong các món áo bột chiên vì nó sẽ cho thành phẩm chiên được giòn và ngon hơn đó. Để cho phần bột khoai có màu vàng ươm đẹp mắt thì mình thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nghệ. Cho vào nửa muỗng cà phê muối để cho phần bột được đậm đà hơn. Cũng giống như bánh xèo, bí quyết để cho phần bột được giòn xốp hơn đó là mình sẽ pha bia vào nha. Cho vào đây 200ml bia
và 200ml nước lọc. Khuấy đều lên cho tan. Vì sử dụng bột gạo lọc nên mình sẽ để nghỉ khoảng 1 tiếng trước khi chiên cho bột ngấm nước và nở đều nha. Trong lúc chờ bột nở thì mình sẽ đi sơ chế tôm. Phần tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và cắt bỏ râu tôm. Mình chọn tôm thẻ loại to để khi chiên bánh sẽ được đầy hơn, nhìn hấp dẫn hơn đó các bạn. Tôm thì mình giữ nguyên vỏ để khi chiên phần tôm vẫn giữ được độ ngọt, không bị khô và đồng thời vỏ tôm sẽ giòn hơn nữa. Bây giờ phần tôm của mình đã được làm sạch xong rồi. Mình rửa lại một lần nữa và để cho ráo nước. Các bạn có thể ướp tôm với 1 muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu, đảo đều cho tôm ngấm gia vị. Và mình bắt đầu chiên bánh tôm luôn nha. Đổ dầu vào chảo nhiều một chút. Mình bật bếp và đợi dầu sôi. Mình sẽ thử dầu để xem đã đạt độ nóng chưa bằng cách là mình thả một miếng khoai vào. Thấy miếng khoai nổi lên như vậy là đã đạt rồi nha các bạn. Mình sẽ tiến hành chiên luôn. Trước tiên mình thả 2 cái vá dùng để làm khuôn chiên bột vào trong dầu. Và mình để trong khoảng 5 phút với lửa vừa. Đây là cách để tôi 2 cái vá, giúp cho bánh không bị dính vào vá và dễ tách ra trong khi chiên. Bây giờ mình cẩn thận lấy vá ra, tránh bị bỏng nha các bạn. Lúc này cái vá rất là nóng luôn. Mình cho khoai môn và khoai lang vào áo với bột. Sau đó nhúng tôm vào bột và đặt lên trên cùng. Nhanh tay mình cho vá bột vào chảo để chiên nè. Chiên trên lửa vừa. Đến khi nào bánh tôm chín vàng đều hai mặt như thế này thì vớt ra và để trên giấy thấm dầu ha. Vá sau khi đã tách tôm ra thì mình cũng ngâm dầu một chút trước khi chiên để làm cái bánh tiếp theo nha các bạn. Làm tương tự như vậy cho đến khi hết bột và khoai ha. Vậy là món bánh tôm chiên khoai của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình thưởng thức thành quả thôi. Cắn một miếng bánh tôm nè, lớp vỏ ngoài giòn rụm luôn các bạn. Ngọt thịt của tôm tươi bên trong nè, với chút bùi béo của khoai lang, hòa quyện cùng vị ngọt tự nhiên của tôm. Hấp dẫn quá các bạn ơi. Nước mắm vị chua chua ngọt ngọt làm tăng hương vị cho món ăn. Mình ăn kèm với rau sống, xà lách và rau thơm. Cảm giác giòn tan của bánh và độ tươi mới của rau giúp mình thưởng thức trọn vẹn hơn bánh tôm chiên nha. Nếu có rau cải lá to, các bạn cuộn tròn lại với nhân tôm bên trong và mình chấm nước mắm cũng hợp lắm đó. Chúc các bạn thành công với món bánh tôm chiên này nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Với những nguyên liệu quen thuộc, chúng ta cùng nhau vào bếp làm ngay món ăn này để đổi vị cho cả nhà nha. Cách làm đơn giản, chúng ta sẽ có ngay món bánh tôm thơm ngon hấp dẫn, lớp vỏ giòn rụm bên ngoài, bên trong tôm ngọt thịt giòn ngon, hòa quyện với lớp phô mai hấp dẫn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Mình chuẩn bị thêm pha 10 g bột với 10ml nước để làm bột kết dính nha. Bánh mì sandwich mình cán dẹt rồi cắt phần rìa bánh, cắt thành miếng hình chữ nhật như thế này. Cheese thì mình cắt lát mỏng. Ở đây mình có sẵn cheese cắt lát để ăn kèm với bánh mì. Các bạn dùng phô mai nào cũng được nha. Cắt đôi ra cho vừa với miếng bánh sandwich rồi đặt lên trên. Tiếp theo, tôm thì mình cắt dọc bụng để tôm được thẳng nè. Trải thẳng lên trên. Cuộn lại chặt tay. Cuối cùng lấy một chút bột ướt dán mép lại là được ha.
Tiếp theo mình làm tương tự cho đến hết nha. Phô mai nếu thích kéo sợi, các bạn dùng mozzarella. Nếu thích vị mặn hơn thì có thể dùng phô mai cheddar. Tất cả đều rất thơm và ngon. Nhớ là cuộn chặt tay và dán chắc mép bằng bột mì hết các bạn. Để qua bên này. Vậy là mình đã cuộn xong rồi. Bây giờ mình đem đi chiên nha. Cho dầu vào trong chảo và đợi cho dầu nóng. Thử đũa thấy dầu sủi tăm là được rồi nè. Cho bánh vào chiên. Lưu ý là mình chiên với lửa nhỏ dưới trung bình nha các bạn, để bánh được chín từ từ ha. Phần tôm ở bên trong sẽ chín kỹ hơn và cũng giòn đều phần bánh ở bên ngoài mà không bị cháy nè. Khi chiên nếu thấy phần bánh hơi bị chảy chia ra ngoài thì mình dùng bột dán phần mép ở đầu bánh lại luôn nè. Mình chiên lần lượt cho đến hết nha. Tôm cũng rất nhanh chín các bạn. Bánh vàng rồi thì mình vớt ra để cho ráo dầu. Vậy là mình đã hoàn thành xong món tôm cuộn bánh mì sandwich. Cùng thưởng thức thôi nào các bạn ơi. Các bạn xem có hấp dẫn không nè? Mời các bạn cùng mình thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Mình chấm cùng sốt mayonnaise hoặc là tương ớt, nước tương đều ngon. Nhìn những cuộn bánh vàng ươm ngon mắt quá. Thành phẩm tôm giòn tan bên ngoài, phần tôm bên trong chín đều, ngọt thịt, giòn giòn. Phần phô mai béo ngậy, thơm phức và hấp dẫn lắm. Món ăn này vừa dễ làm và cũng dễ ăn ha. Người lớn hay trẻ nhỏ đều mê. Mình sử dụng cho bữa cơm gia đình, ăn sáng, ăn chơi hoặc các bữa tiệc đều được nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn thành công. Như các bạn cũng đã biết, tôm khô rất ngon và tiện dụng, hầu như có mặt trong các ngăn bếp của mỗi gia đình. Ngoài dùng ăn trực tiếp, tôm khô còn dùng làm nguyên liệu không thể thiếu cho một số món ăn, giúp tăng thêm hương vị và hấp dẫn hơn. Đặc biệt tôm khô ăn kèm với củ kiệu là một trong những món ngon ngày Tết, không mất thời gian chế biến, là món ưa thích của cánh đàn ông, nhâm nhi với vài ly rượu mừng xuân. Hôm nay nhà mình cũng làm một ít để ăn Tết. Ăn tôm khô tự tay mình làm từ con tôm sống mới cảm nhận hết vị ngọt đậm đà của nó. Thịt tôm dai dai, hòa với chút muối biển mặn mặn, ngon lắm, cứ muốn nhai hoài. Bây giờ mình xin chia sẻ với các bạn cách làm tôm khô của mình nha. Nguyên liệu rất đơn giản các bạn, gồm có tôm và muối. Tôm phải tươi nè, còn sống thì tốt, vì tôm rất bổ dưỡng khi còn sống. Tôm chết quá lâu không được bảo quản thì lượng protein giảm xuống rất nhanh, thậm chí có nguy cơ sản sinh ra độc tố, ảnh hưởng đến sức khỏe đó các bạn. Tôm còn tươi, nhìn thân tôm xanh nè, trong, không bị thâm đen, đầu tôm không bị gãy nè, không bị đứt. Vỏ tôm thì sáng bóng, còn nguyên chân và râu. Các bạn nội trợ thường đi chợ mua tôm nhiều thì nhìn cũng dễ nhận biết lắm. Hôm nay mình mua được tôm sống nè, mình cân 2 kg đem về làm tôm khô. Tôm này mình thấy hơi nhỏ một chút nhưng cũng được. Nếu mà tôm quá lớn, ăn sẽ dai quá khó ăn, nên mình chọn tôm vừa thôi, sẽ dễ ăn hơn á. Mình dùng chung với củ kiệu cũng vừa, hoặc là mình giã nhỏ nấu canh cũng dễ. Mình nên chọn mua tôm đất hoặc tôm thẻ nha các bạn, thì nó sẽ ngọt thịt hơn, vỏ mỏng và dễ bong tróc hơn. Mình đem về tới nhà tranh thủ làm nhanh để nó chết thì mất ngon nha. Và mình cho vô thau rửa nước cho sạch. Các bạn rửa 3 lần nước luôn nha, cho sạch và vớt tôm ra để ráo nước, rửa nước mát á. Nó tỉnh lại, nó nhảy sôi sói luôn á. Mình để nó ở đây và mình đi chuẩn bị nồi để mình làm tôm khô nè. Các bạn dùng nồi hoặc chảo cũng được nha. Phải đủ lớn để trộn nó, có độ dày và để có độ nóng đều á, mình sẽ dễ làm hơn. Mình sẽ chia cái tôm này ra làm 2. Mình làm mỗi lần 1 kg thôi. Bây giờ mình cho tôm vào chảo nè. Nhớ đậy nắp liền để tôm nhảy ra nha mấy bạn. Rồi mình cho vào một muỗng canh muối. Các bạn chọn muối hạt, muối sống á, thì nó sẽ ngon hơn nha. Tại vì muối bọt với lại muối iốt á, cái độ mặn của nó nhiều lắm.
Rồi mình sẽ trộn đều, mình cứ trộn đều nha các bạn. Rồi bây giờ tôm nó bắt đầu đổi màu đó, mình cũng trộn nhẹ nhàng, thỉnh thoảng mình trộn thôi. Và bây giờ thì tôm chuyển sang màu đỏ nè. Và tôm bắt đầu ra nước nè. Mình vẫn trộn tôm nhẹ nhàng. Bây giờ tôm đã chín đều rồi đó. Mình vẫn trộn đến khi mà nước trong chảo nó dần dần cạn nha các bạn. Khi mà các bạn thấy lượng nước ở trong chảo nó cạn hết rồi, mình vẫn tiếp tục trộn. Lúc này thì các bạn hạ lửa nhỏ. Mình chỉ lấy hơi nóng thôi, trộn đều tay cho tôm bớt đi cái lượng nước ở trong tôm á. Lúc này các bạn thấy ở dưới phần đáy chảo nó có một cái lớp vàng vàng, đó là gạch của tôm. Mình cứ tiếp tục rang tôm, không sao đâu nha các bạn. Các bạn đừng có sợ là nó bị cháy đâu nha. Bây giờ mình nghe mùi thơm của gạch tôm rất là thơm. Thời gian rang tôm này thì khoảng 40 phút với mấy bạn. Bây giờ cái chảo tôm của mình như vậy đã được rồi nè. Khi thấy tôm ráo gần hết vỏ ngoài là mình chuẩn bị đổ ra là vừa nha mấy bạn. Và mình dùng cái tràn tre này để phơi luôn. Các bạn có thể phơi bằng rổ có lỗ to để tôm dễ thoát nước và nhanh khô hơn nha. Nhưng nhớ là khoảng cứ 3 giờ các bạn nhớ trở tôm lại để tôm mau khô. Thường những ngày có nắng nhiều á, mình phơi tôm sẽ ngon hơn. Làm theo cách này thì các bạn cứ yên tâm. Nếu mà trời không nắng, mình để hông tôm nơi thoáng gió và qua ngày hôm sau mình phơi tiếp mà tôm vẫn không bị hư và khẳng mùi đâu nha. Rồi bây giờ mình sẽ để ở đây phơi. Với cách làm của mình á, ngày có nắng to các bạn chỉ cần phơi một ngày nắng là tôm đủ khô. Hôm nay trời nắng gắt nè, mình phơi cả ngày luôn. Tôm nó khô lại rồi nè, vỏ của nó rất giòn rồi nè. Mình dùng tay bóc nó ra được luôn á. Mình làm từng con thì nó đẹp hơn nhưng lâu lắm. Giờ thì mình bỏ nó vào trong cái túi vải này để đập vỏ cho nhanh. Các bạn sử dụng bao đựng gạo nhỏ đó cũng được nha các bạn. Mình đập nhẹ nhàng vậy nè. Một cách nữa là mình túm miệng túi lại, đập hẳn xuống sàn luôn cũng được. Cách đó thì tôm nó sẽ bong vỏ đều hơn và không bị nát tôm nữa. Xong rồi mình đổ ra rổ có cái lỗ to để mình sàn. Vỏ tôm nó sẽ dễ rơi xuống dưới. Còn lại tôm nè, các bạn thấy không? Vỏ tôm tróc ra gần hết luôn á. Mình chỉ lặt sơ lại, ít phần vỏ còn sót là tôm sẽ đẹp thôi. Lưu ý là khi mình đem tôm vô á, các bạn nhớ đập vỏ liền trong lúc vỏ nó còn giòn nha. Như vậy thì mình sẽ dễ làm hơn. Mình làm xong rồi nè. Được bao nhiêu đây nè các bạn. Làm theo cách này thì mình thấy là tôm khô nó cho màu đẹp nè, thịt dai, rất ngọt. Tuy mình rang nó có hơi lâu một chút, nhưng phơi rất nhanh khô, giúp tôm thơm hơn, không bị ẩm và khẳng mùi. Nếu mà mình làm cho gia đình dùng với số lượng ít á, các bạn nên làm theo cách này, mình thấy ngon hơn so với cách luộc và hấp á. Cách bảo quản tôm thì nếu mà có số lượng nhiều, các bạn nên hút chân không và bảo quản tôm ở ngăn đông tủ lạnh. Sử dụng đến đâu thì lấy ra một ít và chuyển xuống ngăn mát đến đấy. Đây là cách tốt nhất để bảo quản tôm trong thời gian dài mà vẫn giữ được vị ngon và chất dinh dưỡng đó các bạn. Bảo quản đúng cách thì có thể kéo dài thời gian sử dụng đến 8 tháng luôn á. Bây giờ mình thử món ăn nha mấy bạn.
Ngày Tết thì tôm khô được dùng chung với củ kiệu. Người ta rưới nước củ kiệu lên tôm, cho tôm thấm nước củ kiệu và hơi mềm là mình dùng chung. Ở đây thì mình sẽ dùng riêng để xem thịt tôm khô của mình làm ra sao nha. Mình dùng nha các bạn, mời các bạn. Khi nhai thì mình cảm nhận được thịt tôm dai nè, có vị ngọt tự nhiên của tôm và thơm nữa. Càng nhai mình càng thấy vị ngọt càng nhiều hơn, hòa cùng độ mặn vừa phải của muối biển. Ăn mà phát ghiền luôn á mấy bạn. Ăn thêm một củ kiệu vô nè. Củ kiệu giòn giòn, hơi nồng và độ chua chua ngọt ngọt làm tăng thêm hương vị đậm đà của tôm thêm. Ngon lắm mấy bạn. Chúc các bạn làm tôm khô thật ngon cho gia đình mình dùng trong dịp Tết này nha. Hôm nay mình cùng vào bếp làm món tôm lăn bột chiên xù nha. Thêm một cách pha bột chi tiết để làm sao cho thành phẩm tôm chiên xù giòn rụm bên ngoài, tôm giòn ngọt thịt bên trong, để lâu vẫn giòn và thơm ngon. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần tôm này ha. Sau khi đã sơ chế xong thì mình cho tôm vào tô để ướp luôn nha. Mình cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên. Mình ướp vào đây thêm nửa muỗng cà phê bột tỏi cho thơm nha. Nếu không có bột tỏi, các bạn thay thế bằng tỏi tươi băm nhỏ cũng được ha. Và để ướp 10 đến 15 phút là được ha. Tiếp theo mình chuẩn bị phần bột ướt. Cho vào thố 100g bột mì, 25g bột bắp, 1 muỗng cà phê bột nở, 150ml nước. Trộn đều tất cả. Đánh tan thêm một quả trứng. Sau đó lọc qua rây cho vào phần bột. Trộn đều lại một lần nữa ha. Chuẩn bị thêm phần bột chiên xù. Các bạn dùng loại nào cũng được nha. Không có sẵn bột chiên xù thì các bạn cũng có thể nướng bánh mì sandwich. Nướng cho giòn lên, sau đó bào hoặc là đập vụn ra dùng cũng được nữa nha. Cho dầu vào chảo và đợi cho dầu nóng nè. Sau đó nhúng tôm đã ướp qua bột ướt, rồi áo với bột chiên xù và cho ngay vào trong chảo dầu nóng để chiên nè. Mình chiên tôm với lửa vừa nha các bạn. Lưu ý là không chiên tôm với lửa quá to, phần bột xù dễ bị cháy háp lắm nha. Mình chiên lần lượt cho đến hết luôn nè. Chiên xong thì mình để ra giấy cho ráo dầu nha các bạn.
Vậy là mình đã hoàn thành xong món tôm chiên xù đơn giản mà hấp dẫn phải không các bạn? Dọn lên đĩa và dùng thôi. Mình chấm cùng sốt mayonnaise hoặc tương ớt, nước tương đều ngon nha. Thành phẩm tôm giòn tan bên ngoài, phần tôm bên trong chín đều, ngọt thịt giòn giòn. Món này vừa dễ làm cũng dễ ăn ha. Người lớn hay trẻ nhỏ đều mê. Mình sử dụng cho bữa cơm gia đình hoặc các bữa tiệc đều được nha. Chúc các bạn thành công. Đãi tiệc hay chuẩn bị cho bữa cơm gia đình, món ăn gì vừa nhanh mà vừa ngon, cách chế biến đơn giản lại giàu dinh dưỡng. Thế thì các bạn tham khảo ngay món tôm hấp không dùng nước này nha. Đây là một cách chế biến giúp giữ nguyên vị ngọt tự nhiên của tôm, tạo nên món ăn thơm ngon và hấp dẫn. Không chỉ đơn giản và nhanh chóng, phương pháp này còn giúp giữ lại tối đa dưỡng chất ở trong tôm. Bây giờ phần tôm của mình đã được làm sạch xong rồi nè, mình rửa lại một lần nữa, sau đó mình để ráo ha. Tiếp theo mình sơ chế những nguyên liệu thơm. Để hấp, mình sử dụng hành tây, cắt lát dày và lót ở dưới đáy chảo, giúp chảo không bị cháy. Hành tây khi hấp mềm và tiết ra nước thơm nữa đó, giúp tôm ngon và ngọt hơn nha. Gừng thì mình gọt vỏ và cắt lát luôn ha. Hành lá thì mình cắt khúc ra. Ớt sừng thì mình cắt lát. Bây giờ mình hấp tôm luôn nè. Đặt dưới đáy chảo những lát hành tây. Rồi mình thêm vài lát gừng. Sau đó xếp tôm lên trên. Xếp tròn như thế này cho đẹp nha. Cuối cùng mình rắc thêm hành lá, một vài lát gừng và ớt nữa. Cuối cùng thêm một muỗng canh nước mắm và một muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng. Hoặc các bạn có thể thay bằng một chút bia cũng được. Khi nào ăn thì mình đặt lên bếp, ăn như ăn lẩu ha. Hoặc mình có thể nấu trước, hấp với lửa vừa trong khoảng 10 phút. Cho đến khi tôm chuyển màu đỏ hồng như thế này là thưởng thức được rồi ha. Tôm vừa mới ra khỏi nồi nè, vẫn còn bốc hơi nghi ngút luôn. Mùi thơm của tôm tươi kết hợp với hương vị tự nhiên loan tỏa khắp gian bếp của mình. Thơm quá các bạn. Mình không chờ được nữa nha, dùng thôi các bạn. Khi cắn một miếng tôm, cảm giác đầu tiên là độ dai vừa phải. Tôm giòn và rất ngọt thịt. Tôm hấp theo kiểu này giữ được trọn vẹn vị ngọt thanh, không lẫn gia vị. Không chỉ đơn giản và nhanh chóng, cách hấp này còn giúp giữ lại tối đa dưỡng chất ở trong tôm. Không cần thêm gia vị phức tạp, chỉ với muối tiêu chanh đơn giản, bạn đã có thể cảm nhận được vị ngon đậm đà và tinh tế của tôm. Nhanh, gọn và lại ngon nữa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi hết video. Hy vọng rằng các bạn đã học được cách làm món tôm hấp không cần nước, thật ngon và đơn giản. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn nút like, chia sẻ cho bạn bè cùng biết nhé. Đừng quên bấm đăng ký kênh và nhấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ những công thức nấu ăn mới lạ từ kênh nha. Nếu có bất kỳ thắc mắc hoặc góp ý nào, hãy để lại bình luận bên dưới. Mình luôn sẵn sàng lắng nghe và trả lời. Chúc các bạn nấu ăn thành công và có những bữa ăn thật ngon miệng bên gia đình và người thân.